Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Mimi Channel. Hôm nay mình sẽ giới thiệu bộ sưu tập QC của mình nha. Đầu tiên là bé Donut, bé này thì gọi là thơm nhất trong tất cả QC của mình. Tiếp theo là bé Phu Dài, bé này gọi là cái một nước tương Maggi ấy. Bé mặt gùi cũng rất là slow nha, bé này bước rất là xuống tay, bé này cũng vậy luôn. Rất là xuống tay nha. My có 5 bé ạ. Bé thứ 5 này hai bé này My mua cùng giá là 20.000 nha, 25.000 lộn. Tiếp theo là cái bé dễ thương nhất nè, chỉ có 10.000 một bé, rất là dễ thương nha. Nếu My nói có hơi nhỏ thì mọi người thông cảm cho My nha, vì hôm nay giọng My bị khàn, tiếng của My hơi nhỏ. Đây, wow, cực kỳ slow nha. Nhỏ mà slow như vậy là quá đẹp, quá đã rồi. Bé này là bé đầu mèo. My định mua cái bé cây nấm, nhưng mà My không thích bé ấy cho lắm vì không được chậm tăng bằng bé này. My đã có một cái Swissy màu hồng rồi. My định mua màu khác nhau nhưng mà vì bé này màu nhạt hơn nên My mới mua. My có một cái bọc Âu Ảnh trên máy, và cái bọc này rất là dễ thương nha. Vì em ấy là Swissy mini đầu tiên của My nên My sẽ bảo quản rất là cẩn thận để My bỏ vô nha mọi người, đợi My một tí. Đây, mình đã bỏ vào túi rồi nè, rất là đẹp. Đây là 5 bé Swissy trong bộ sưu tập Swissy của My lần này. Bé này rất là thơm. My chưa ngửi bé này, mọi người đợi My tháo ra để mình ngửi. Rồi, My đã lấy bé ra rồi. Có bé ấy khó chịu lắm luôn á các bạn. Các bạn không ở đây ngửi được đâu, các bạn không biết mùi này của bé khó chịu lắm đâu. Bé này bé dễ thương lắm á. Trong tất cả Swissy của My thì My thích nhất chính là bé màu xanh nước biển này. Vừa đẹp mà vừa là màu My thích, mà lại là Swissy chậm tăng nữa nên My rất là thơ em ai. Rồi My sẽ bó lại một lần cho các bạn xem nha. Rồi, và nếu các bạn thích video này thì đừng quên like, share và subscribe nha. Bye bye. Mimi love.